Đức Phật Thích Ca Mâu Ni cùng với 1.250 vị đại tỳ kheo đồng cư trú tại Tinh Xá Ca Tỳ La Vệ. Vào lúc này, mùa an cư kiết hạ vừa mới kết thúc, Đức Phật từ trong tịnh thất bước ra ngoài và cùng với chúng đệ tử tiến thẳng đến rạn cây của ông Kỳ Đà trong khu vườn của ông Cấp Cô Độc ở nước Xá Vệ. Ở giữa hai quốc gia này có một cây đại thụ tên gọi là Ni Câu Loại. Cây cao 20 dặm mà độ rậm rạp che phủ của tàn lá cây ước chừng đến 60 dặm. Trên cây lại trổ ra vô số quả. Thứ quả của cây Ni Câu Loại ấy ăn vô vừa thơm vừa ngọt, hương vị giống như là mật ong vậy. Những quả chín rơi đầy trên mặt đất. Người dân sau khi ăn vào, bệnh tật đều khỏi hẳn, hơn nữa đôi mắt trở nên sáng rõ hơn. Ta thấy vạn vật ở trong trời đất này, mọi thứ đều có nhân duyên tục thế của chúng. Xin hỏi Thế Tôn, nhân duyên ấy là như thế nào? Xin Ngài hãy tuyên thuyết để khai thị và độ hóa cho những người chưa biết được rõ. Lành thay, vui cho những người muốn nghe. Vì vậy các ông hãy lắng nghe cho thật kỹ. Việc con người ta bồi đắp phúc đức cũng giống như là cái cây này vậy. Hạt giống của nó ban đầu chỉ là một hạt nhỏ mà thôi. Sau đó dần dần lớn lên, cuối cùng sự lợi ích trở nên vô hạn. Phật thuyết luân chuyển ngũ đạo tội phước báo ấn kinh. Những người có thể làm quốc vương đại thần, có địa vị tôn quý, có quyền, có thế, đều là kết quả của việc kính lễ Tam Bảo, Phật Pháp Tăng. Còn như những người đại phú, những bậc trưởng giả dương tôn, của cải vô hạn, là do phúc báo của việc rộng xả bố thí, làm việc thiện không mệt mỏi. Còn những người sống lâu trường thọ, thân thể được khỏe mạnh, tráng kiện, là phước báo của việc nghiêm tu giới luật, trì trai giới sát ở đời trước. Những người sinh ra được tướng mạo đoan chính, dung mạo sáng sủa, thân thể mềm mại, hơi thở thơm tho, ai thấy cũng yêu thích, khiến cho người ta nhìn lâu mà không chán, là phúc báo của việc tu hạnh nhẫn nhục. Lại thích bồi đắp phúc đức, là phước báo của việc tinh tấn trước kia. Người có tính cách khoan thai từ tốn, lời nói hành động đều nhất mực cẩn thận, đó là phước báo của việc tu thiền định. Lại có người rất tài giỏi, hiểu biết xử lý, trí huệ uyên thâm, lại có thể diễn bày lưu loát các nghĩa lý vi diệu, khiến cho những người ngu muội có thể hiểu được. Người khác hiểu được lời nói của họ rồi thì có thể tiếp tục thỉnh giáo, tiếp thọ lời của những người đó, trân quý lời của họ, và còn tuyên truyền rộng khắp. Loại tài năng này chính là phước báo của việc tu trí huệ mà thành. Những người mà có âm thanh giọng nói mượt mà trong trẻo,
chính là phước báo của việc ca tụng Tam Bảo mà được. Những người sạch sẽ thanh khiết không có bệnh tật, chỉ là phước báo của việc tu tâm từ bi mà được. Bởi vì kiếp trước họ không dùng các vật như là gậy gộc để đánh đập người. Những người có vóc dáng cao to là do kiếp trước cung kính người khác mà được. Những người có thân hình thấp bé là do kiếp trước ngạo mạn khinh thường người khác. Những người có dung mạo xấu xí là do kiếp trước thích nổi giận oán hận mà thành. Những người đối với mọi chuyện chẳng hiểu biết chút gì là quả báo của việc kiếp trước không thích học hành tham vấn người khác. Những người kiếp sau bị đần độn là do kiếp trước không thích chỉ dạy cho người khác. Những người bị câm là quả báo của việc kiếp trước phỉ báng người khác. Những người bị điếc, bị mù là do kiếp trước không xem kinh điển, không nghe giảng kinh mà thành. Những người làm nô lệ của người khác là quả báo của việc kiếp trước thiếu nợ không trả mà thành. Những người có địa vị thấp hèn là do kiếp trước không biết lễ kính Tam Bảo mà thành. Sinh ra vừa xấu lại vừa đen, chính là do che mất ánh sáng quang minh ở trước mặt Phật. Sinh ra ở quốc gia lõa thể, chính là do đời trước vào chùa tịnh xá Phật mà ăn mặc không chỉnh tề. Sinh ra ở quốc gia móng ngựa là do kiếp trước mang gỗ gúc đi tới đi lui, gây ra tiếng động ở trước Phật điện. Những người sinh ra ở quốc độ mà trên ngực bị hỏng một lỗ là do kiếp trước lúc làm phúc bố thí, xong lại sinh tâm hối hận, tiếc của. Những người đầu thai vào các loài hưu nai hoặc là do kiếp trước thích làm cho chúng sanh kinh sợ, khủng bố. Những người sinh ra vào tộc rồng là những người kiếp trước lăng nhăng thích đùa bỡn. Những người sinh ra mà trên thân có những mụn ghẻ độc, không cách gì trị khỏi được là do kiếp trước thích dùng roi ngược đại chúng sanh. Những người sinh ra mà ai thấy cũng yêu mến là do kiếp trước khi gặp gỡ ai, lòng cũng thấy hoan hỷ vui mừng. Những người sinh ra mà ai thấy cũng ghét là do kiếp trước hễ nhìn thấy ai đều biểu hiện khó coi ra mặt. Những người mà bị quan phủ bắt giam, nhốt vào trong lao tù là do kiếp trước thích nhốt chúng sanh vào lòng, làm cho chúng sanh không được thỏa nguyện. Những người sinh ra bị sức môi là do kiếp trước thích câu cá, làm cho chúng sanh bị mất đi phần miệng. Những người không thích lời hay ý đẹp mà chỉ luôn thích gây náo loạn, cản trở người khác nghe kinh thính pháp, kiếp sau sẽ sinh thành con chó với lỗ tai to và thòng xuống. Những người tuy là có nghe kinh thính pháp mà trong lòng lại không tin, đời sau sẽ sinh thành con lừa con ngựa. Những người keo kiệt tham lam chỉ dành ăn một mình, sau này sẽ đọa vào đường ngạ quỷ. Sau này có đầu thai làm người, cũng nghèo khó, đói khát, áo quần không đủ mặc. Những người mà dành đồ ăn thức uống ngon để riêng một mình ăn, còn những đồ ăn dở thì đưa cho người khác ăn, loại người này sau này sẽ đọa làm heo hoặc con gián. Những người cướp đoạt đồ vật của người khác sau này sẽ đọa làm con dê, bị người ta lột da khi còn sống. Những người thích sát sinh sau này sẽ đầu thai làm con giòi, con bò nổi trên mặt nước, sáng sinh ra rồi tối chết đi.
Những người thích ăn trộm tài sản của người khác sau này sẽ sinh thành con trâu con bò hay làm nô lệ để bồi trả những món nợ đã trộm. Những người thích hành dâm với người khác sau khi chết sẽ đọa vào địa ngục. Người nam sẽ ôm cục đùng cháy rực rỡ, người nữ sẽ nằm giường sắc nóng, sau này còn phải đầu thai làm con gà con vịt. Những người thích nói dối cho đến việc tuyên truyền khiến cho người khác phạm lỗi theo, sau này khi chết sẽ đọa địa ngục, chịu hình phạt những cái kim đồng nóng đỏ đâm xuyên miệng, sau đó bị kéo lưỡi, rồi bị trâu đến cày trên đầu lưỡi, sau đó lại đầu thai thành các loài chim, có tiếng kêu khó nghe như là chim cú và dẹt. Khi người ta nghe tiếng kêu của chúng đều giật mình kinh sợ, sẽ xảy ra những chuyện quỷ quái không may, nên ai cũng đều trù ẻo cho chúng chết đi. Những người thích uống rượu sau đó phạm các lỗi lầm, tương lai sẽ đọa vào địa ngục hầm phân nóng rực, sau đó còn đầu thai làm tinh tinh, chuyển sinh làm người thì ngu ngốc ngoan cố chẳng biết gì cả. Nếu vợ chồng mà không được thuận hòa, thường xuyên cãi vã đánh nhau, cả hai cùng đuổi đánh nhau, tương lai sẽ đầu thai làm chim bồ câu. Những người yêu thích bạo lực, tương lai sẽ dần đầu thai vào trong bầy voi. Những người làm quan chức, nếu như đối phương vô tội mà mình lợi dụng chức quyền xâm phạm người dân, dùng gậy roi đánh họ, thô bạo bắt bớ họ, gom cùng tay chân họ, khiến cho họ bị thưa kiện không lối thoát. Những người này sau khi chết sẽ đọa vào địa ngục, thân thức chịu thống khổ vô cùng. Cứ như vậy trải qua 1000 kiếp, sau đó lại đọa vào loài trâu, bị người ta xuyên qua mũi, phải kéo xe kéo thuyền, bị người ta dùng roi dùng gậy đánh để bồi thường những tội lỗi đời trước. Những người không thích sạch sẽ, không biết hôi thối, chính là đầu thai từ heo mà ra. Những người không liêm khiết, tham lam bủn xỉn, là đầu thai từ chó mà ra. Những người hung hãn bạo ngược, ngoan cố cứng đầu, là đầu thai từ dê mà ra. Những người tính tình không yên, không thể nhẫn nại trong bất cứ chuyện gì, là đầu thai từ loài khỉ mà ra. Những người mà trên người còn có mùi hôi tanh, là đầu thai từ cá mà ra. Những người tâm địa thâm hiểm, độc ác xấu xa, là do đầu thai từ loài rắn độc mà ra. Những người thích ăn ngon, thích giết hại chúng sanh, không có tâm từ bi, là đầu thai từ loài lang sói, hồ ly chim ưng mà ra. Những người mà chết trong bào thai, hoặc sinh ra không bao lâu thì chết đi, hoặc là có tuổi thọ ngắn ngủi, sau đó lại đọa vào tam ác đạo ngàn vạn kiếp, là do kiếp trước thích săn bắn động vật, thích đốt phá rừng, thích đập vỡ trứng động vật, thích bắn cá lưới cá. Loại người này giết hại tất cả chúng sanh, tham ăn thịt chúng sanh, còn tận dụng tất cả da lông của chúng, do đó phải chịu báo ứng đoản mình. Loại người này đời đời kiếp kiếp phải đọa lạc trong tam ác đạo, rất khó để trở thành người một lần nữa, phải dẫn ra đây để xem như giới luật.
phàm làm những việc công đức đều phải đích thân đốt hương, ăn chay tụng kinh. Không thể nào thỉnh người khác làm công đức mà không cúng dường, không phát nguyện. Cũng giống như ông mời người khác ăn cơm mà bản thân ông thì lại không chịu ăn, như thế bản thân mình làm sao có thể no đủ. Phải đốt hương lễ bái, thanh tẩy thân tâm, giữ gìn giới luật, tu tập thiền định thì mới có thể nhiếp tâm. Đốt đèn cúng Phật có thể trở nên thông minh sáng dạ, cuối cùng còn có thể đắc được pháp thế gian và pháp xuất thế gian, cho đến đạt được thượng thượng trí của pháp xuất thế gian. Bình thường phải thắp hương, ăn chay, tụng kinh, bố thí. Người biết bố thí có thể được phước báo, chư thiên hộ pháp sẽ giúp đỡ họ, ác quỷ tà thần đều sẽ tránh xa họ, không dám xâm hại họ. Những người lười biếng, bình thường sống buông thả, phóng túng qua ngày, không có tâm tinh tấn tu hành, đợi đến một ngày nào đó sẽ sinh bệnh, hoặc gặp những chuyện không may mắn, mới nghĩ đến việc thắp hương lễ bái, nói chuyện làm phước. Như vậy thì chư thiên cũng không đến phù trợ cho họ được, mà là chúng ma thì lại đến trước mặt quấy phá, làm cho các việc kỳ dị đáng sợ. Do đó nên phải cố gắng tinh tấn tu hành. Tội báo và phúc báo đi theo người ta, như bóng theo lấy hình. Chúng ta phải bồi phúc cũng giống như là trồng một hạt giống vậy. Lúc mà thu hoạch quả cũng nhiều như là cây ni câu loại vậy. Cây ni câu loại này vốn chỉ là một loại giống, nó có mấy hạt vậy. Nó chỉ có một hạt thôi, sau đó dần dần lớn lên, tạo nên vô số hạt. Đúng vậy, chỉ bố thí một cái, ta sẽ được bồi đáp gấp vạn lần. Câu nói này không hề sai chút nào. Những người tốt thích bố thí thì sẽ được chư thiên phù hộ, bố thí được một dạng, an lạc thọ mệnh dài. Ngày nay vui bố thí người, ngày sau đắc phước muôn ngàn lần hơn, đều trọn thành Phật đạo, độ thoát khắp mười phương. Người đời ngu muội vô minh, chỉ có thể dùng đôi mắt trần sinh tử để nhìn khắp mọi việc, mà không thể nhìn thấu suốt nguồn gốc căn nguyên của tội phước. Ta dùng đạo nhãn có thể nhìn thấy được vô số kiếp, đều thấu rõ tội phước báo ứng của chúng sanh từ trước tới nay, rõ đến như nhìn thấy châu báu lưu ly trong lòng bàn tay, trong ngoài đều có thể quán triệt thấu suốt, không có bất cứ điều gì là không rõ. Pháp mà Thế Tôn nói này nên dùng cái tên gì để cho thích hợp đây? Bộ kinh này gọi là kinh tội phước báo ứng, hay kinh luân chuyển ngũ đạo. Nếu có thiện nam tử, thiện nữ nhân nào có thể đọc tụng bộ kinh này cho đến tuyên truyền rộng khắp, thì công đức vô lượng. Họ có thể nhìn thấy 1000 vị Phật trong hiện kiếp.
cho tới có thể đi theo và cúng dường 1000 vị Phật ấy. Họ sẽ không đọa lạc tam ác đạo. Họ sẽ không sinh vào nơi có 8 nạn khổ, và cuối cùng chứng đắc thiền định. Đức Phật nói xong bộ kinh này, có 500 vị tỳ kheo đã chứng quả A-la-hán, chư thiên long thần, cho đến 1.2000 thiện nam tử và 6 dạng thanh tịnh thiện nữ nhân, đều hết lòng tin tưởng đối với Phật Pháp. Sau đó họ hướng về Đức Phật mà đảnh lễ, nhiễu quanh Phật 3 vòng, rồi hoan hỷ mà trở về.